Và đây sẽ là Soundtech Keychron K8 Pro với switch stock Preloop đến từ nhà sản xuất và keycap Keychron OSA. Hello anh em, mình đang có một con phím rất là mới đến từ Keychron. Đây là con Keychron K8 Pro. Thực ra là mình lên hơi bị muộn bởi vì là bên quên không gửi cho mình sớm. Nhưng không sao, chúng ta vẫn trên tay và cũng như chia sẻ về cái con phím này nó sẽ phù hợp với những đối tượng như thế nào. Bên trong thì tất nhiên chúng ta vẫn sẽ có đầy đủ các thứ, và đây là con phím của mình, Keychron K8 Pro. Và như các bạn thấy ở đây mình cũng đang dùng một con Q2 làm phím chính gõ hàng ngày. Đã thực sự luôn các bạn ạ. Con này là một cái con được fix lại và nó bớt vang hơn. Và nói chung là nó trở thành một con phím 65% hoàn hảo và có núm để cho anh em có thể chơi. Bên cạnh đó thì quay trở lại với nhân vật chính là con này. Thì đây là con Keychron K8 Pro, một con phím đang khá là làm mưa làm gió ở phân khúc tầm giá 2 triệu. Bởi vì thứ nhất, nó có đầy đủ tất cả những thứ bạn cần. Ví dụ như là phôm đáy này, phôm PCB này, hay là cho tới việc switch phải mượt được loop sẵn từ nhà sản xuất nó cũng có luôn. Nên có thể thấy đây là một con phím mà các bạn có thể mua về và sử dụng luôn chứ không cần phải làm gì nhiều. Nhưng tất nhiên thì nó vẫn sẽ phải làm một vài thứ, thì tí nữa mình cũng sẽ chia sẻ đến cho các bạn sau. Và đến với phụ kiện thì ở đây chúng ta sẽ có một vài những cái nút để có thể thay thế, ví dụ như phím Windows hay là phím Alt, và các bạn sẽ có thêm một vài những cái tool để có thể mở con phím này ra để custom. Và các bạn thấy chưa, các bạn được phục vụ tận răng để có thể sửa đổi, để có thể custom con phím theo sở thích của các bạn. Cái mà các bạn cần sửa trên con này á, đó chính là cái, các bạn nghe gì không? Start của thanh Space, Start của Shift thì ngon này, Start của Enter thì hơi nhảy này, vẫn hơi lạch tạch này. Backspace thì đỡ hơn một tí, còn Shift này thì nhảy cực mạnh luôn. Thế nên chúng ta gần như là phải làm lại hết những cái thanh Y của những cái Start này để có được một cái trải nghiệm khi mà gõ những phím này nó êm nhất, nó im lặng nhất. Còn về cái switch thì nó mượt thôi rồi nữa các bạn ạ. Mình nghĩ là các bạn cũng không nhất thiết là phải lúp lại cái switch này, bởi vì nó mượt, nó không có sạn và bấm nó cũng không có gì để chê hết. Thế nên với một người dùng cơ bản thì rõ ràng đây là một con phím nó rất là ổn để cho các bạn có thể mua về và chơi luôn. Còn đối với người dùng yêu custom, thích vọc vạch, thích thay thế các thứ này kia, thì Keychron K8 Pro nó cũng sẽ hỗ trợ cho các bạn. Thứ nhất đó là khả năng hot swap, tức là các bạn có thể thay thế được những cái switch này sang một cái switch khác mượt hơn, nặng hơn hoặc là nhẹ hơn tùy theo sở thích của các bạn. Còn cái việc đấy là thay được keycap thì con phím cơ nào nó chả thay được, thế nên mình cũng không cần phải nhắc lại. Cái thứ hai đấy là với người chơi custom thì chúng ta cũng có thể là thay thế những cái phím khác. Ví dụ như ở hàng phím này, hôm nọ mình có thấy bên Keychron có đăng lên một cái ảnh khá là hay, khi mà họ sẽ thay thế tất cả những cái nút này thành hàng 5 lốc. Chúng ta sẽ có các cái phím bấm số ở trên đây. Vui vẻ ấy, bởi vì cái con Keychron K8 Pro này á, nó sẽ hỗ trợ cho chúng ta key map thông qua Veer. Tức là các bạn có thể thay thế bất kỳ một cái phím nào ở trên cái chiếc phím này một cách rất dễ dàng. Và Veer thì đối với những anh em chơi phím thì ai chả biết đến phần mềm này rồi đúng không? Và nó tiện lợi, nó đơn giản hơn rất nhiều so với những cái phần mềm tự làm của những hãng khác. Thế nên đây cũng là một cái điểm mạnh nữa trên chiếc Keychron K8 Pro. Và thêm nữa thì đây cũng là con phím hỗ trợ cho các bạn công nghệ Bluetooth 5.1 để cho những bạn đang dùng với Mac có thể sử dụng nó một cách tốt hơn. Đấy, tất cả những phím hỗ trợ Mac thì đều được in ở trên cái phần keycap này. Và keycap này là keycap OSA nhá, mình quên mất không nói từ đầu. Thế nên rõ ràng đây là một con phím nó hợp với người dùng cuối, nó hợp với người dùng cơ bản, nó hợp với người dùng Mac. Và đặc biệt nó cũng sẽ phù hợp với những newbie mới nhảy vào cái thế giới đấy là custom bàn phím cơ, mới hít nghiện ngập một tí, lấn sân vào một tí cũng có thể chơi được con này. Bởi vì như mình đã nói, trong con phím này các bạn mua về chúng ta đã có tất cả, từ phông PCB, từ phông case cho tới một quả pin to nó cũng có. Và nó hỗ trợ cho các bạn cả việc key map thông qua Veer. Nó chả thiếu gì cả. À quên,
Còn một điểm nữa đấy là con này nó cũng sẽ sử dụng Start BCB nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ sound test thử đến cho các bạn một đoạn trước khi mà mình custom lại, và mình sẽ cho các bạn xem sau khi mình custom lại nó sẽ như thế nào nhá. Và đây là Keychron K8 Pro sau khi mà mình đã fix xong phần Start. Tất nhiên thì mình vẫn sẽ fix trên Start gốc nhá. Và phím Space này. Hết lọc sọc, hết tích đầu, hay ngay cả ship cũng vậy. Hay là ship bên trái này. Tất cả mọi thứ đều ngon lành rồi. Và đây sẽ là sound test Keychron K8 Pro với switch stock preloop đến từ nhà sản xuất và keycap Keychron OSA. Tổng kết lại thì đây là một con phím cực kỳ ngon lành dành cho người dùng phổ thông với những cái ưu điểm như là preloop rất là mượt mà. Chúng ta có Start BCB xịn sò, có hỗ trợ keymap QMK VIA, và các bạn sẽ có ở đây đó là trang bị sẵn tất cả những phông để cho nó tiêu âm một cách triệt để nhất. Mua về chỉ việc gõ mà thôi. Cùng lắm như mình đã nói, chỉ cần fix lại phần Start này là ngon lành. Và Start mình cũng mod trên Start gốc, không cần phải thay thế. Còn các bạn thấy sao về Keychron K8 Pro, hãy comment để lấy ý kiến của các bạn phía bên dưới phần luận của video. Video này thì dừng lại tại đây nhá. Các bạn click đừng quên để lại một like, share và bấm subscribe kênh YouTube của NT Studio. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.